Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau trận chiến tại Đô Thành, thần nam vang danh khắp đại lục với những chiến tích lẫy lừng. Hắn được mệnh danh là sát nhân ma vương, sục huyết tu la và trở thành huyền thoại trong giới tu luyện trẻ. Còn chấn động không chỉ dừng lại ở chiến tích, công pháp nghịch thiên thấp ma đao của thần nam với khả năng thân ngoại hóa thân đã khiến các lão quái vật quy ẩn của nhiều môn phái phải xuất quan để tìm hiểu. Tại phương Tây, giới tu luyện cũng không thể ngồi yên. Sau gần một thế kỷ suy yếu, sự xuất hiện của thần nam đã dấy lên lo ngại về sự trỗi dậy của võ học phương Đông. Cũng trong lúc này, thần nam đang di chuyển về phía tự do chi thành thì bỗng nhiên miếng ngọc như ý trên ngực hắn đột nhiên nóng rực và phát ra ánh sáng thánh khiết. Tiểu thần Hy tò mò chạm vào thì lập tức cô bé cảm giác như bị hút vào một thế giới khác. Ở đó có một nữ nhân xinh đẹp đang trấn an và kêu gọi tiểu thần ra tay, xóa bỏ sợi dây liên kết cuối cùng giữa hai người. Ngay khi thần nam đang không biết xử lý sao thì bất ngờ một đám mây đen tràn ngập tử khí xuất hiện. Khi đến gần, thần nam kinh hoàng nhận ra đó không phải là mây mà là ma khí cuồn cuộn bốc lên từ một xương cốc khổng lồ. Tiến vào bên trong xem xét, hắn phát hiện xương trắng trải dài trên mặt đất. Không chỉ xương của quái thú cỡ lớn mà còn có những núi sọ của người khổng lồ và vô số long cốt của cự long, trong đó có cả thánh long. Càng đi sâu, hắn càng rung mình khi phát hiện ra có cả di cốt của thần bị chém thành nhiều mảnh. Đến cuối con đường, một ma ảnh có hai cánh hiện ra, bên trái là cánh trắng muốt của thiên sứ, bên phải lại là cánh đen kịt của ác ma. Trong đầu thần nam bật ra hai chữ thần ma. Trên người vị thần ma này chi chít những vết thương khủng khiếp, thế nhưng lồng ngực hắn vẫn đang từ từ hồi phục, có lẽ hắn vẫn còn sống. Nghĩ đến đây, thần nam sợ hãi, hắn mau chóng rời khỏi nơi tử vong tuyệt địa này. Không lâu sau, hắn đã trở về Thần Phong học viện. Vừa chớp mắt, thần nam đã rơi vào ác mộng. Hắn mơ thấy vô danh thần ma đứng trước mặt, cất giọng bi thương nói: "Lão bằng hữu đã trở về rồi à? Ta đã quá mệt mỏi rồi, không biết còn có thể cùng với ngươi kề vai sát cánh chiến đấu được nữa không? Nếu như ta quả thật bị tam biến, cũng sẽ không quên chiến hữu thân cận như ngươi, Đại Ma Thiên Vương." Tỉnh dậy khỏi cơn ác mộng, thần nam có chút mông lung. Đúng lúc này thì phó viện trưởng và các lão hủ trong học viện thông báo cho hắn biết cơ thể tiểu long đã kết thành một lớp kén sừng dày đặc. Tất cả các vị trưởng lão đều cho rằng nó đang trong quá trình niết bàn để hóa thân thành thần long trong truyền thuyết. Khả năng cao, Long Tiểu Bảo chính là hậu duệ của Long Hoàng. Không lâu sau, đang yên ổn, ở tại học viện thì thần nam bất ngờ cảm nhận sát khí từ phía sau. Ngay lập tức, một thích khách xuất hiện phát động công kích về phía hắn. Người này vô cùng lợi hại, mặc dù thần nam đã nhanh chóng phát hiện kịp thời và đáp trả, thế nhưng thích khách kia chỉ dùng chân khí trong lòng bàn tay đã có thể đỡ được đòn của hắn. Thần nam tiếp tục dùng kiếm, hắn di chuyển lại gần muốn cùng nữ sát thủ kia cận chiến. Tuy nhiên, sau một hồi giao thủ, hắn đã khiến đối phương trọng thương bỏ chạy. Lúc này, thần nam quyết bám theo, hắn bị dẫn dụ đến cứu điểm đã được đối phương phục kích sẵn. Tổng cộng 8 kẻ bịt mặt xuất hiện, trong đó có 4 vũ giả, bao gồm 2 nhị giai, 2 nhất giai và 4 ma pháp sư. Chúng hợp lực bao vây, phối hợp tấn công nhằm hạ sát hắn. Đối diện với công kích đang phóng tới, thần nam thi triển thần hư bộ, tốc độ nhanh như quỷ mị, vừa né tránh vừa phản kích. Trong một đòn chớp nhoáng, hắn đã thành công phế bỏ kẻ đã bị thương trước đó, rồi ung dung đấu cự với 7 cao thủ còn lại. Khi chiến đấu kéo dài, hắn dần chìm vào trạng thái tâm vô tạp niệm, đao khí biến hóa như cầu vồng, vừa công vừa thủ vô cùng hoàn mỹ. Ma pháp và đấu khí liên tiếp bị hóa giải, hắn phản kích mãnh liệt, hạ sát 2 ma pháp sư, khiến 3 vũ giả khiếp sợ. Sau loạt đòn áp đảo, 3 vũ giả bịt mặt kiệt sức, chúng chủ động cầu hòa và tiết lộ người thuê mình là Tam Hoàng tử nhân kiếm của Bái Nguyệt Quốc. Nhân tiện, chúng đưa cho thần nam một bức thư của Tam Hoàng tử, nội dung trong thư viết: "Không có địch nhân vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vĩnh viễn." Sau khi liếc mắt qua mấy dòng chữ, thần nam xé vụn thư, lập tức hạ sát 2 kẻ còn lại trước khi chúng kịp phản ứng. Thấy vậy, đám giao hỏa kia tức giận trách hắn rằng đã mất công giao thư của cố chủ và khai danh tính rồi mà vẫn bị hắn đánh lén. Nghe vậy, thần nam chỉ khẽ nhếch miệng, hắn lạnh giọng nói: "Được cười, sát thủ mà cũng biết nói quang minh chính đại, đến ám sát ta lại ôm thư xin tha, thế gian này làm gì dễ thế?" Thấy tình hình không ổn, 2 gã ma pháp sư liền vội vàng bỏ chạy, nhưng thần nam đâu dễ dàng tha cho bọn chúng như thế. Hắn phế công lực của mấy gã trong khoảng cách gần, sau đó bước thần hư bộ đuổi theo. Đồng thời, tung cầm long thủ quét thẳng lên trời, bắt sống một tên nhị giai rồi kéo xuống đất. Tên này bị túm cổ áo quật mạnh, đau đến gần ngất. Nhưng đó chưa phải là cái kết của gã. Thần nam đạp chân lên lưng tên giao hỏa này rồi nói: "Muốn sống thì phải nghe lệnh, người sẽ chở ta đuổi theo đồng bọn." Bị uy hiếp, ma pháp sư vội điệp chú ngữ, mang thần nam bay lên, hướng về kẻ đào tẩu mà truy đuổi. Lúc này, ở học viện đang diễn ra cuộc thi đấu giữa những thanh niên cường giả ưu tú của tứ đại học viện. Hàng vạn người bàng hoàng ngước nhìn cảnh thần nam đứng trên lưng ma pháp sư phi hành, tiếng bàn tán kinh hô dậy lên: "Ma thú hình người, không, là người thật! Trời ạ, thần nam hộ quốc kỵ sĩ!" Chứng kiến một màn này, ngay cả các tiền bối vốn bình thản cũng phải nhổ trà vì sốc. Phó viện trưởng Thần Phong học viện thì râu tóc dựng đứng vì cảm thấy mất mặt. Đến đây thì cũng hết tập 47 thần mộ. Bật mí cho các bạn là trong tập tiếp theo, tiểu công chúa Sở Nguyệt sẽ comeback. Nhớ ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những diễn biến hấp dẫn nhất nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.